Chào anh em thợ máy và các bạn nha. Trước là màn hình là con xe Zin Việt, nó đang có một vài vấn đề về máy các bạn nhé. Hôm nay tôi sẽ làm mới clip ngắn thôi, chia sẻ với các bạn cái vấn đề về máy ở trên chiếc xe này các bạn nhé. Đó là chiếc xe này đang đi bình thường, tự dưng là đạp này không nổ được nữa các bạn nhé. Dầu máy thì vẫn còn, dầu nhất vẫn còn, không không phải là ăn dầu nữa các bạn nhé. Nó là vấn đề gì thì sau đây tôi sẽ quay chi tiết và tôi sẽ nói chậm lại, chia sẻ cho các bạn để cho các bạn dễ hiểu nhất các bạn nhé. Sau đây tôi sẽ tháo một vài chi tiết ra để xử lý chiếc xe này các bạn nhé. Chiếc xe này là đang đi là tự dừng đạp đề không nổ được nữa các bạn nhé. Kiểm tra kỹ thì chúng tôi kết luận rằng cái khu vực trên này nó bị hỏng, khu vực trong đầu bò này các bạn nhé. Tiện tháo thì tôi sẽ kiểm tra luôn hơi. Bốn con ốc đầu máy này các bạn phải dùng đầu cổ các bạn nối ra trước nhé, thì sau đó các bạn mới dùng cái tay xoáy. Bạn nào mà mới làm, mới đang bắt đầu học việc, mới vào nghề, các bạn chú ý tháo những cái gì trước các bạn nhé. Nó rất là dễ thôi nhưng mà các bạn vẫn phải chú ý. Quay cái này. Chiếc xe này tôi đã có clip ngắn quay cho các bạn xem rồi các bạn nhé. Bạn nào chưa xem thì mời các bạn vào xem cái clip ngắn đó. Còn hôm nay là tôi sẽ tháo hết chiếc xe này ra và xem nó hỏng cái gì, phải sửa chữa như thế nào các bạn nhé. Những cái gioăng ở trên đỉnh này các bạn tháo lựa, nếu mà nó giữ, nó không rách thì các bạn có thể giữ lại được, còn nếu mà nó rách thì các bạn phải thay gioăng mới các bạn nhé. Các bạn lựa kéo, nếu mà nó không rách thì càng tốt, giữ lại được thì càng tốt. Như cái này là phải thay rồi nhá các bạn nhé. Cái này nó bị ghẻ rồi, là phải thay, không giữ lại được. Các bạn nhé, tôi bắt đầu nhấc cái đầu bò ra các bạn. Đấy các bạn nhìn này, đây là cái lấm xả các bạn nhé. Cái lấm xả nó bị cháy này, nó bị cháy đâm ra là nó bị hở hơi, đạp nó không có hơi, không có lực, nó không nổ được các bạn nhé, đạp đề không nổ được. Cái này nó bị cháy này. Lát nữa tôi sẽ tháo cái này ra, còn bây giờ tôi sẽ tháo lốt cái cục hơi này, kiểm tra luôn các bạn nhé, xem nó có vấn đề gì nữa không. Tôi sẽ tự lốt cái phần hơi này ra kiểm tra luôn các bạn nhé.
Đây là cái phần hơi tôi đã tháo ra được như thế này rồi các bạn nhé. Phần hơi đây. Và tôi sẽ tháo lốt piston ra các bạn nhé. Các bạn nhìn quả piston này. Bên này nó có một cái phanh, các bạn nhớ đẩy ra nhé các bạn nhé. Đây các bạn nhìn quả piston đây. Cái xe này là các bạn nhìn quả nó xước rồi nhá. Xước cứ xước đây. Xe này đã bị hết dầu một lần rồi. Hết dầu sau đó lại đổ dầu chạy tiếp này. Đến bây giờ nó sinh ra nó hỏng nặng luôn các bạn nhé. Đây nó ăn dầu nó cọng nó đọng lên. Và hơi này phải làm luôn các bạn nhé. Đây cục hơi thay cái này mới, thay cái tông mới, thay mới luôn. Và trong cái lòng này các bạn nhé, cái lòng này là phải doa mới luôn. Đó là phần hơi. Tiếp theo là cái phần đầu bò đây. Tôi sẽ tháo lốt cái phụ kiện trong này ra xem nó hỏng cái gì nữa các bạn nhé. Tháo cái đầu bò này ra các bạn chú ý là cái trục cam này các bạn trở về trạng thái tự nhiên như thế này các bạn nhé. Các bạn trở về trạng thái tự nhiên như thế này, tháo nó sẽ dễ. Tháo cò ra các bạn, trái chân này nhé, thì cái chân này nhé, cái cò này nó còn nghĩ còn đẹp thì để nguyên được các bạn nhé. Để có hút có sáng này. Cò xả các bạn kiểm tra cò xả nó vẫn còn mịn thì để nguyên được nha các bạn nhé. Còn nếu mà nó có gợn thì các bạn phải thay cái mới các bạn nhé. Đây là cái nó cho ở cái cục cò xả các bạn, nó cho cái này các bạn. Các bạn để ý tránh nó bay mất cái này các bạn nhé, rất dễ bay mất. Đây là nấm xả các bạn nhé, bị cháy rồi, cháy xong rồi. Tiếp tục tháo này xem hỏng gì nữa. Các bạn sẽ tương tự như cái trên. Cái cũng hỏng luôn rồi các bạn nhá, không giữ lại được, phải thay cả hai luôn. Đây tôi sẽ tổng hợp lại là cái xe này nó bị như vậy như thế này các bạn nhá. Đầu tiên là cái quả piston này bị bó từ bao giờ rồi, nó bị hết nhớt. Cái xe này có nghĩa là bị hết nhớt, đâm ra nó hỏng quả piston, nó bị xương này nhá, là cái này các bạn phải đi doa mới và thay cái piston với áp mới. Tiếp theo mấy cái thứ bên trong đầu bò, đây là cái vỏ rồi các bạn, cái vỏ này thì đây mấy thứ bên trong này, cái trục cam này các bạn nên thay hai vòng bi này các bạn nhá. Hai cái chân cò này các bạn kiểm tra nó gợn thì các bạn mài, nếu như không gợn các bạn để nguyên. Hai cái cây này phải thay mới các bạn nhé. Đấy là cái bệnh của cái chiếc xe mà đang đi tự nhiên nó dừng, nó do nó bị cháy hai cái nấm này, nó bị cong, nó bị hở hơi, đạp không nổ được nữa các bạn nhá, đạp này không nổ được. Đấy. Như vậy vừa rồi tôi chia sẻ cho các bạn cái vấn đề về máy ở chiếc xe Jim Việt này các bạn nhé. Bạn nào xem video mà còn chưa hiểu thì mời các bạn vào bình luận ở bên dưới, tôi sẽ trả lời cho các bạn mỗi khi rảnh rỗi các bạn nhé.